Ok, nên ta sẽ giải bài cao complete tree node. Tính số node của một cái cây hoàn chỉnh. Rồi, ok. Đề bài cho gì? Đề bài cho cái root của một cây nhị phân hoàn chỉnh. Trả ra tổng số node của cái tree đó. Đầu tiên cây nhị phân thì nó sẽ là một cái cây mà nó chỉ có tối đa là 2 lá thôi. Ok ha. Rồi ở đây có cái khái niệm. Theo Wikipedia thì mọi level ngoại trừ level cuối thì đều đã được complete filled. Binary tree tức là trừ hàng cuối cùng ra thì những hàng ở trên là nó đều đã full hết rồi, là không có một cái lá nào bị khuất hết. Và nếu mà fill thì nó sẽ fill về bên trái nhất có thể, có nghĩa là nếu mà khuất thì nó sẽ khuất từ bên phải sang. Công thức tính tổng quát của cây nhị phân là 1 và 2 mũ H. Ok. Yêu cầu là thiết kế một cái thuật toán chạy ngắn hơn là phức tạp, bé hơn ON. Đây, đề bài nó sẽ cho một cái root trả ra là output. Total cao của cái nhị phân. Ok. Cây này là đang có 6 lá này, 6 nốt này. Rồi. Cái cây này nó đang hơi đơn giản nên mình sẽ dùng cái cây nó to hơn. Đây, bên Wikipedia này. Cái nhị phân. Rồi, đây là ví dụ của cái cây to về cây nhị phân hoàn chỉnh. Ok. Nếu mà để tính một cái cây hoàn chỉnh hoàn toàn là 2 mũ H trừ 1, nhưng mà ở đây cái cây này nó cái đây nó bị khuất, ba cái nốt ở cuối cùng bên phải này. Đây. Giờ mình sẽ tính theo độ phức tạp ON trước, là đại quy để duyệt toàn cái cây này trước, rồi mình sẽ tối U sau. Có duyệt cách đại quy để mà tính
cây thì đếm số nốt thì cũng đơn giản thôi. Thì cứ root thì cứ mỗi lần đại quy xuống thì mình sẽ set cái lá con thứ y trở thành root mới. Còn nếu như mà cái con nó null thì sẽ return wrong, không là được. Nếu có thì return 1 này. Rồi. Ở đây thì nếu là cây mà không hoàn chỉnh thì sẽ dùng dòng for để cộng vô tổng số nốt con của nó, nhưng mà ở đây là cây nhị phân nên chỉ có left và right thôi, thì sẽ cộng cho left và right. Ok, đọc bài thôi, thành công rồi. Ok, bắt hết test cỡ này, giờ submit luôn. Ok, thì duyệt toàn bộ cây thì điểm đúng thì cũng không có gì để nói rồi, nhưng mà làm sao để giảm số lần để quy xuống. Làm sao để giảm số lần để quy xuống. Rồi, ở đây hướng giải quyết như nào. Đầu tiên là nếu mà một cái cây hoàn hảo, cây nhị phân hoàn hảo thì công thức của nó sẽ là total nó này sẽ bằng 2 mũ h, 2 mũ h cộng 1 đúng không? Số level cộng cho root thì vấn đề nằm ở đâu? Và có cách nào mà không để quy không? Rồi, đầu tiên nhìn vô cây này. Đây. Nếu như mà 3 cái lá bên này đều được fill vô hết thì toàn bộ cây này sẽ là một cái cây hoàn hảo, đúng không? Thì nhìn vô bài toán này ta sẽ thấy được là ta đếm được tổng số nốt con ở dưới này, nốt con nó hàng dưới cùng, thì ta sẽ biết được là nó sẽ bị khuất bao nhiêu phần tử, và chúng ta có thể dùng công thức là 2 mũ h trừ 1 rồi trừ số nốt bị khuất, đúng không? Gọi là n đi. Nhưng mà vấn đề là gì? Vấn đề là chúng ta sẽ không thể duyệt toàn bộ con ở level cuối cùng để mà biết được là nó đang bị khuất bao nhiêu. Tại vì tree thì nó không phải là phẳng, nếu ta không thể nào mà duyệt được hết tất cả các lá con ở bên dưới, mà độ phức tạp bé hơn ON được. Ok, vậy thì chúng ta sẽ chỉ còn cách là phải tối ưu cái đại quy hiện tại thôi. Tối ưu như nào? Khi nhìn vô cái tree này thì sẽ thấy được là một phần bên trái này nó là một cây hoàn hảo này, và phần bên phải là cây hoàn chỉnh này. Nhìn vô cái cách mà chúng ta đại quy thì chúng ta sẽ diệt từ cái nốt này trước, root trước, sau đó diệt sang hai root này, diệt sang hai con trái phải này. Thì nếu như theo đại quy thì nó sẽ diệt từ cái nốt bên trái này diệt xuống tiếp, mà thay vì đó thì chúng ta có thể là tìm cách để break nó đi. Thì một cái cây hoàn chỉnh, một cái cây hoàn hảo
thì ở nốt bên trái và nốt bên phải này nó đều có hết. Do là đề bài ở cái đây nó có cái đoạn là not in the last level of far as left a possible này, nằm ở bên trái nhất có thể, có nghĩa là chỉ cần ở cùng hàng mà cả bên trái và bên phải đều có thì phần ở giữa này đã được fill hết, và chắc chắn cái cụm bên này là cụm hoàn hảo. Thì chỉ cần đến cái nốt đầu tiên của cái root bên trái này thôi, cái nốt này là đã có thể rect được cái vòng lặp rồi. Trường hợp bên phải này thì sao? Bên phải này thì nó sẽ không có điều kiện. Ở bên trái nó có nhưng mà bên phải nó bị khuyết này. Thì trường hợp như vậy thì chúng ta thì nó không pass thì cứ cho cái vòng đều huy nó xuống tiếp thôi, xuống tiếp ở hai cái nốt trái phải liền kề này rồi xuống tới cho đến khi nào xong đi thôi. Rồi nếu vậy thì chúng ta sẽ cần một cái cần hai hàm để tính cái lá dưới cùng bên trái và bên phải, đúng không? Người ta sẽ đại quy xuống để tính. F này cho lớp bằng không này. Rồi đại quy như nào đây? Cao lép bằng truyền vô một cái root bằng một cái lép. Rồi nếu mà left bằng không, bằng luôn thì rect ra. Rồi dùng quay dùng quay cũng được này, quay không viết không, còn viết hàm mới thôi. Lép cao bằng không này, lép bằng root, lép này lép bằng luôn. Thì cứ cộng lên gán lại. Rồi ok, tương tự cho rai cao thôi. Rồi cái này xuống cho nó dài đọc này. Cao và ra cao. Rồi bây giờ chúng ta biết tổng số nốt bên trái bên phải rồi, thì bây giờ trường hợp là gì? Nếu như mà cái lép cao này và ra cao này nó bằng nhau thì sao? Rồi ok, nếu mà lép cao bằng ra cao nghĩa là cái level của trái phải nó bằng nhau, nó bằng cùng bên trái bên phải bằng nhau thì thầy read tên công thức này thôi.
tree này. Người tên gì đây? Full tree. Rồi ok. Lúc này 2 mũ H level. Sổ nốt bên trái và bên phải. Cái cao mà không đúng không? Cứ thử nhé. Phâu 2 mũ lép cộng 1. Ok, không hay sai đây. Bài thử nào. Sáu. Thì công thức hơi sai rồi. Số nốt là câu lép cao ra cao. Nhìn lại cái đề xem. 2 mũ 3. Nếu một cây hoàn chỉnh 2 mũ là có 8 đúng không? Nhưng mà cây này hoàn hảo thì có là 3 là 7 nốt. Là 2 mũ 3 là 8 trừ 1. Vậy là chỗ này phải là trừ 1 mới đúng. Nên là 3 xem. Có gì đó sai. Ok, left và right. Ok, hiểu vấn đề. Nó bị khuất ở cái nốt trên cùng. Cho root, cho left và right đều bằng root nha. Cho left và right bằng root trước. Rồi ok. Sao tự nhiên mà đang thiếu cái nốt root thì cho left và right bằng root, xong rồi công thức sẽ là khi hai cái level của left và right bằng nhau thì sẽ là 2 mũ H trừ cho nốt root, tại vì root nó chỉ có một nốt thôi. Còn những cái lá còn lại thì nó đều có đủ 2 nốt hết. Rồi các bạn, ok bác rồi. Sao lại 6 mini giây? Có gì sai không? Lại xem. Đây, không bị dây này. Thì
cái đạt này thì nói chung là nó sẽ không tối ưu lắm cho giải thuật toán về memory các thứ, thì đôi khi cái performance chạy ra nó sẽ chênh lệch nhau giữa các lần chạy. Ok, thì ở đây có một cái cần lưu ý là cái phép này, cái phép hold này là nó dùng để tính số số thập phân, cho nên là nó sẽ không tối ưu cho cái bài toán này. Chúng ta có thể dùng cái phép gọi là dịch bit. Thì syntax của nó sẽ là kiểu như thế này. Rồi, từ từ mình cái tree này không cần put lên. Ok, phép dịch bit này thì mình sẽ giải thích ra một cái video khác.